Sau nhiều năm chờ đợi, cuối cùng vào tháng 11 năm 2024 và tháng 5 năm 2025, Bandai đã chính thức trình làng Metin Build 00 Full Saber với mức giá gốc là 36.300 Yên. Vậy phiên bản Full Saber này mang đến những nâng cấp gì so với Metin Build 00 trước đây? Liệu đây chỉ đơn thuần là một bộ vũ khí mới hay Bandai còn tinh chỉnh thêm nhiều chi tiết đáng giá? Mời mọi người cùng mình tìm câu trả lời trong bài review ngày hôm nay nha. Metin Build 00 Full Saber là phiên bản hàng sự kiện năm 2024. Còn hộp nhỏ bên cạnh chính là món quà Bandai dành cho những collector đã sở hữu Metin Build 00 từ năm 2017. Đến tháng 6 năm 2025, hãng tiếp tục phát hành Option Set với mức giá là 7.150 Yên. Vì đây là hàng sự kiện nên sẽ có một lớp bìa bên ngoài với thiết kế khá đẹp và nổi bật. Quay lại với bộ Option Set một chút. Bộ Option này bao gồm GN Work for Full Saber cùng các món nối cần thiết, giúp người chơi có thể nâng cấp 00 đời cũ lên phiên bản Full Saber mà không cần phải mua lại cả một mẫu Gundam mới. Theo mình, đây là một động thái khá tinh tế và rất đáng hoan nghênh từ Bandai. Ngay mặt trước, hãng sử dụng tông màu sáng kết hợp với hiệu ứng lấp lánh. Ở chính giữa là hình ảnh 00 Full Saber trong tư thế đứng đầy uy lực, nổi bật với GN Work for Full Saber khổng lồ ở bên trái và cụm GN Shield đối lập ở bên phải. Ở mặt sau, hãng chủ yếu khoe một phần khả năng tạo dáng của sản phẩm thông qua nhiều tư thế chiến đấu. Ở góc trên, nhìn cực kỳ đã mắt, chỉ cần nhìn thôi là đã thấy độ hoành tráng của GN Work for Full Saber. Còn những hình bên dưới thì giới thiệu thêm một vài tư thế chiến đấu khác nhau, từ dáng đứng, bay cho đến cầm kiếm bằng hai tay. Phần xe hai hộp là xe hình chữ nhật nha mọi người. Vẫn là cách đóng gói quen thuộc của dòng Metin Build với các khay nhận chứa phụ kiện, vũ khí và sách hướng dẫn. Riêng phần thương chính vẫn được đặt trong khay mút. Đây cũng là mẫu cuối cùng còn sử dụng kiểu đóng gói này, vì từ Metin Build Burning Gundam trở đi, Bandai đã lược bỏ khay mút và chuyển hoàn toàn sang khay nhựa. Lật khay mút lên sẽ là nơi cất giữ hiệu ứng GN. Các bàn tay thay thế và mở nối đều được Bandai bố trí gọn gàng bên dưới đế trưng bày. Sách hướng dẫn được làm theo dạng lật như một cuốn sách thay vì tờ gấp thông thường. Đếm sơ sơ thấy 10 trang nữa. Chỉ nhìn thôi là mình đã biết hôm nay sẽ có một ngày quay khá vất vả. Về biên độ thì đầu có thể gập lên gập xuống và có thể xoay được sang hai bên. Khớp hông cho phép lắc nhẹ qua hai bên. Khả năng gập người về phía trước khá ấn tượng. Ở Full Saber, hãng trang bị tổng cộng 4 khớp điều chỉnh cho phần giáp váy. Mọi mảnh giáp đều có thể mở độc lập. Riêng giáp váy trước còn thể nghiêng sang hai bên. Phần giáp vai có thể mở lên, nhờ đó cánh tay đưa sang ngang được cao hơn. Khớp bắp tay có thể xoay tròn được 360 độ. Khuỷu tay thì hơi tiếc một chút, chỉ gập được tới đây vì phần giáp cứng nên không thể gập sâu hơn. Đến phần chân cũng vậy, nhìn giáp váy trước tưởng sẽ thoải mái lắm, nhưng khi đá lên vẫn sẽ bị cứng nên không đưa chân lên cao được. Đây là biên độ đá chân ra sau để tạo dáng bay. Mình sẽ bẻ được đến đây vì khớp khá cứng. Thôi đừng cố quá, lại thành quá cố. Khớp gập gối thì rất mượt. Tuy nhiên mình nghĩ nhiều người sẽ ít tạo dáng quỳ cho em này vì bị vướng phần khiên và thanh kiếm. Cuối cùng bàn chân có thể lật sang hai bên giúp bám mặt phẳng và giữ thăng bằng tốt. Tiếp theo là phần phụ kiện. Đầu tiên sẽ là bộ đèn LED. Điểm hay là Bandai lắp sẵn pin từ trong hộp nên chúng ta chỉ cần rút tấm giấy cách điện ra, gạt công tắc là đèn sẽ sáng ngay. Căn chỉnh bộ đèn LED vào đúng các nút trong phần hõm, rồi khóa hai chốt lại. Có một điều khá thú vị trong dòng Metin Build, chỉ có 00 và 00 Full Saber được Bandai trang bị đèn LED. Nói cách khác, đây chính là mẫu thứ hai trong dòng Metin Build sở hữu bộ đèn LED tích hợp. Tiếp theo là phần backpack. Đây là điểm nâng cấp đầu tiên giữa 00 và 00 Full Saber. Nếu như bản 00 chỉ được trang bị hệ khớp bất đối xứng để gắn GN Shield, thì trên phiên bản Full Saber đã thiết kế lại với hai cụm khớp cân đối ở cả hai bên. Hai cụm khớp ở mỗi bên đều được thiết kế giống nhau, giúp người chơi linh hoạt treo khiên và vũ khí theo nhiều cách khác nhau. Khi gắn, chỉ cần căng đúng khớp rồi ấn nhẹ là bắt sẽ vào kit và bắt rất chắc. Tiếp theo là GN Shield. Cơ chế tách khiên với mẫu này giống hệt với Metin Build Exia Repair 4. Điểm khác biệt là phần lưỡi hiệu ứng của GN 00 Full Saber dài hơn nên cũng mỏng và dễ bị hư hỏng hơn. Vì vậy, khi tháo lắp hay tạo dáng với phần khiên này, mọi người nên thao tác nhẹ tay và hạn chế để các lưỡi hiệu ứng va quẹt vào nhau. Sẽ có tổng cộng 6 lưỡi dao hiệu ứng và tất cả đều có thể tháo rời.
Sau khi tách ra, chúng có thể được cầm trực tiếp trên tay, mang đến thêm nhiều lựa chọn khi tạo dáng chiến đấu. Phần đầu nhọn của lưỡi dao thì mọi người nhớ hạn chế để bao quẹt nha. Mình không dám đảm bảo độ cứng của mấy chi tiết này đâu, lỡ sức hay gãy thì tiếc lắm. Tiếp theo là cặp lưỡi dao dài. Phần này thì mọi người cứ mạnh dạn rút ra nha, vì khớp gắn khá chắc. Mỗi lưỡi dao dài được cấu tạo từ hai thanh ghép lại với nhau, nên có thể tách ra hoặc kết hợp tùy theo cách trưng bày và tạo dáng mà bạn mong muốn. Giống như cặp lưỡi dao ngắn ở phía trên, các lưỡi dao này được tích hợp tay cầm ẩn. Như vậy, từ hai cặp lưỡi dao ban đầu, chúng ta có thể tách ra thành 3 cặp lưỡi dao cầm tay để tạo thêm nhiều kiểu dáng bâu. Cơ mà nói thật, cá nhân mình vẫn chưa nghĩ ra cách tạo dáng với mấy lưỡi dao cầm tay sao cho thật đẹp. Nếu mọi người có kiểu bâu nào hay thì nhớ chia sẻ dưới phần bình luận để mình học hỏi nha. Tiếp theo sẽ là vũ khí chính GN-Work File. Phần trắng tay trên chui kiếm có thể mở ra, còn tay cầm cũng có thể xoay để chuyển đổi giữa chế độ kiếm và chế độ súng. Trên thân kiếm có sẵn một chốt kết nối, đây là vị trí dùng để gắn GN-Work File lên hông Gundam khi không cầm trên tay. Một lưu ý nhỏ là khi tháo lắp thanh kiếm này thì mọi người nên nhẹ tay một chút nha. Cá nhân mình không thực sự yên tâm với phần chốt này. Bằng cách kết hợp các lưỡi dao trên khiên với GN-Work File, chúng ta có thể chuyển sang dạng GN Buster Work. Và đây là kiếm Buster hoàn chỉnh. Còn để chuyển sang dạng súng thì cũng khá đơn giản, chỉ cần tháo phần lưỡi dao ra, sau đó xoay tay cầm vào đúng vị trí. Tiếp tục là ta sẽ nói về GN Gunplay. Ở chế độ cận chiến, món vũ khí này có thể được gắn dưới cánh tay thông qua mối nối mà Bandai trang bị sẵn. Để chuyển sang chế độ súng, chúng ta chỉ cần gập gọn phần lưỡi dao là đã hoàn tất việc chuyển đổi. Khi kết hợp hai GN Gunplay ngược chiều với nhau, chúng ta sẽ thành một vũ khí hai đầu đối xứng. Lấy lưỡi dao chính của GN-Work 4, sau đó sử dụng mối nối đi kèm để lắp thành một dạng vũ khí riêng. Kiểu vũ khí này được thiết kế mô phỏng theo Dakata của Ấn Độ, với phần lưỡi nằm thẳng theo cẳng tay. Nếu đoạn trước là chế độ súng lục, thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang chế độ súng trường. Chỉ cần kết hợp GN Gunplay với lưỡi dao chính của GN-Work 4 thông qua mối nối đi kèm, sẽ tạo thành Grip Mode. GN-Work 4 được ghép từ 7 bộ phận, gồm lưỡi dao chính, thân kiếm, một mối nối dùng để liên kết hai GN Gunplay và hai GN Gunplay còn lại được gắn dọc ở hai bên thân kiếm. Ở chế độ Full Saber với 4 GN Gunplay, chúng ta sẽ sử dụng mối nối kép để kết hợp. Còn khi chuyển sang cấu hình Full Saber với 3 GN Gunplay, chỉ cần thay mối nối kép bằng mối nối đơn. Ồ, xem nữa quên, nhớ kéo phần chui kiếm ra nha. Ngoài cấu hình Full Saber thì còn có một cấu hình là lên Tremor. Lúc này Full Saber sẽ hoạt động như một khẩu súng cỡ lớn. Để chuyển sang chế độ này, chỉ cần gắn phần tay cầm của GN Gunplay vào thân kiếm Full Saber, sau đó kết hợp thêm GN Gunplay ở phía dưới là hoàn tất. Giờ mình sẽ gắn GN-Work 4, Full Saber và GN Shield lên backpack.
Thường đến mốc thời gian này là mình đã bắt đầu phần kết luận rồi. Nhưng em Full Saber này vẫn còn vài điểm hay ho muốn chia sẻ, nên mọi người đừng vội lướt qua nha. Cứ ngồi xuống, pha một tách trà rồi mình cùng xem tiếp. Bandai cũng trang bị kèm một vòng nhựa trong suốt để gắn hiệu ứng GN. Khi lắp lên, nó mô phỏng trạng thái kích hoạt màn trắng năng lượng GN siêu, giúp tái hiện cảnh 0020 Full Saber phòng thủ trước những đòn tấn công tầm xa. Có một lưu ý nhỏ ở phần lắp này nha. Mọi người nhớ cẩn thận khi tháo lắp các mối nối nhựa trong suốt. Trên bộ 0020 đời cũ, mình đã thấy khá nhiều trường hợp bị gãy ở các mối nối này rồi. Rút kinh nghiệm của những người chơi, sau khi lắp hiệu ứng GN thì mình sẽ để nguyên như vậy. Hạn chế tháo lắp các chùi nhựa trong suốt nhiều lần để tránh làm giảm độ bền hoặc chẳng may bị gãy thì khá tiếc. Điểm mình chưa hài lòng là phần gãy đỡ bằng nhựa trong suốt. Dù vẫn hoàn thành nhiệm vụ giữ vòng hiệu ứng GN, nhưng nó có cảm giác khá mong manh và chưa thực sự chắc chắn. Với một bộ Meteor có giá trị như thế này, mình kỳ vọng cơ cấu sẽ giữ cứng cáp hơn để mỗi lần cầm lên hoặc tạo dáng cũng mang lại cảm giác yên tâm hơn. Ngoài cách dựng đứng, vòng hiệu ứng GN cũng hay đặt nằm ngang, giúp đa dạng hơn khi tạo dáng. Ngoài cấu hình Full Saber thông thường, thì em này còn có một dạng chuyển đổi khá thú vị, đó là bung toàn bộ giáp để lộ phần khung xương cơ khí bên trong. Một kiểu trưng bày cũng rất đẹp và mang lại cảm giác hoàn toàn khác. Đầu tiên, chỉnh khớp này ngã ra phía sau. Tiếp theo là nâng phần giáp trắng ở vai lên một chút. Không biết các bạn thì sao, chứ trên mẫu của mình thì chi tiết này khá cứng, mình phải loay hoay một lúc mới nâng lên được. Thậm chí chỗ mình cạy còn để lại một vết hằn nhỏ. Rồi, mình sẽ bung hai bát ở phần cổ tay, bắt phía trên lật lên trên, còn bắt phía dưới thì hạ xuống. Tiếp tục mở hai bát màu trắng ở trước ngực. Bước tiếp theo, mở bát màu đỏ ra. Sau đó hạ bát màu xanh xuống một nấc là hoàn thành phần chuyển đổi ở khu vực thân trên. Phần gấp váy trước nhô lên một tí xíu. Tiếp đến là phần chân. Bung gấp gối ra phía trước, rồi lật gấp phía sau gối lên. Tiếp nữa là tách hai mảnh giáp ở bắp chân sang hai bên. Phần giáp phía trước và phía sau đều có thể bung mở để lộ ra phần khung xương kim loại bên trong. Bước cuối, gập mũi chân xuống hết nấc, rồi ngửa gót chân ra là hoàn tất quá trình chuyển đổi. Để kết lại video thì theo quan điểm cá nhân mình, đây là một mẫu rất đáng mua. Lý do, đây là phiên bản hàng sự kiện năm 2004 nên sẽ có giá trị sưu tầm nhất định. Thứ hai là khả năng biến hóa vũ khí quá đa dạng. Thực sự trong khoảng thời gian ngắn trải nghiệm, mình còn chưa nhớ hết tất cả các kiểu kết hợp của em nó. Khi chuyển sang chế độ bung giáp và kết hợp với vòng tròn GN, trưng bày trong tủ thì gần như đây là mẫu thu hút ánh nhìn. Đế trưng bày và trụ đỡ đều sử dụng màu xanh dương thay vì nhựa trắng. Nhờ vậy sẽ đỡ phải lo tình trạng ngã vàng theo thời gian. Về màu sắc, cá nhân mình thấy Bandai phối màu trên phiên bản này rất đẹp, tông màu tổng thể hài hòa, nội khối tốt. Cuối cùng, hệ thống đèn LED cũng là một điểm cộng. Ánh sáng ở phần ngực giúp tổng thể trở nên nổi bật hơn. Còn về option set thì theo mình, mọi người không nhất thiết phải mua. Vốn dĩ, bộ này được Bandai phát hành để những ai đang sở hữu 0020 đời cũ có thể nâng cấp lên phiên bản 0020 Full Saber mà không cần phải mua lại cả mẫu mới. Vì vậy, nếu bạn đã có Full Saber thì gần như không có nhiều lý do để đầu tư thêm. Nếu bạn đã lỡ mua rồi thì cho thêm sự lựa chọn tạo dáng. Tuy nhiên, đổi lại thì tổng thể trở nên sẽ khá cồng kềnh, vì tạo dáng cũng trở nên vất vả hơn. Đặc biệt, khớp vai của mẫu này không quá khỏe, nên nhiều lúc mình muốn tạo những tư thế vung kiếm thật mạnh cũng khá khó giữ được như ý muốn. Với mình, đây là một trong những mẫu Meteor vừa đẹp để ngắm, vừa nhìn đã yêu, vừa vui để nghịch. Nếu bạn là fan series Double O thì Full Saber thực sự là phiên bản rất đáng có trong bộ sưu tập. Còn bây giờ thì bye bye, chào mọi người.